Xin chào mọi người, ngày hôm nay thì bọn mình sẽ có một chuyến đi du lịch tại Hàn Quốc. Đã gần 4 năm rồi thì bọn mình mới quay lại đây và chắc chắn rồi là bọn mình sẽ dẫn các bạn theo nhé. Chuyến bay ngày hôm nay thì sẽ kéo dài khoảng tầm 5 tiếng đồng hồ và trong chuyến đi lần này thì bọn mình quyết định chọn hãng hàng không Vietnam Airlines. Sau khi đã làm tất cả những thủ tục xong xuôi thì bọn mình sẽ vào phòng chờ của Vietnam Airlines này. Có rất là nhiều những hãng hàng không và có nhiều giờ bay ở trong ngày và với mức giá dao động tiền vé cũng rất là đa dạng, cho nên mọi người có thể chọn giờ bay, giá vé sao cho phù hợp với bản thân của mình nhé. Vì buổi sáng dậy khá là sớm cho nên là bọn mình tranh thủ vào phòng chờ để ăn sáng. Ở đây thì cũng có khá là nhiều những món ăn để chúng ta có thể lựa chọn. Và đương nhiên rồi, buổi sáng thì phải có một ly cà phê để cho tỉnh táo, đúng không nào? Trong phòng chờ bông sen vàng thì có rất là nhiều món ăn để các bạn có thể lựa chọn nhé, từ món Á đến món Âu. Ngồi ăn sáng và ngắm nhìn máy bay ở ngoài cửa sổ cũng là một trải nghiệm cũng rất là thú vị. Rất là mừng vì bây giờ mọi người tới Hàn thì sẽ không cần phải test, không cần phải cách ly, cũng như là trình giấy đã tiêm nữa. Trước khi đi thì mọi người nhớ là phải khai báo QR code nhé. Đây là một bước rất là quan trọng để chúng ta nhập cảnh vào Hàn được dễ dàng hơn. Ở trong QR code thì cũng sẽ có tiếng Việt để các bạn có thể dễ dàng nhập thông tin. Mọi người cứ khai đúng thông tin của mọi người là được. Sau khi khai xong thì mọi người sẽ có một mã QR. Lúc này thì việc nhập cảnh của chúng ta tại sân bay Hàn Quốc cũng dễ dàng hơn. Bọn mình cũng đã đặt trước eSIM ở trên Klook, cho nên là khi đáp tới Hàn Quốc thì chúng mình lập tức sẽ có 4G để sử dụng rồi. Đây là một vài app mà mình chuẩn bị trước chuyến đi. Đầu tiên là app Subway. App này sẽ cho chúng ta biết được mạng lưới tàu điện dày đặc ở Seoul. Từ đó thì chúng ta có thể di chuyển một cách dễ dàng hơn. Mình vẫn giữ thói quen như trước đây là sử dụng Google Maps, nhưng mà các bạn cũng đã mách cho mình là ở Hàn Quốc không còn hỗ trợ Google Maps nữa rồi, cho nên là các bạn hãy download Naver Maps hoặc là Kakao Maps nhé. Và khi có những app này thì việc chúng ta di chuyển từ điểm A đến điểm B cũng rất là dễ dàng. Ở đây thì sẽ có lộ trình chi tiết cho chúng ta này. Và bây giờ chỉ cần bắn tim một cái thôi thì cũng đã đến giờ lên máy bay rồi. Ở chuyến đi này thì bọn mình quyết định là chọn chuyến bay buổi sáng. Bọn mình sẽ cảm thấy là đỡ mệt hơn là chuyến bay đêm. Vì giờ Hàn Quốc thì chênh giờ Việt Nam 2 tiếng, cho nên là khi bọn mình đáp tới Hàn Quốc thì cũng đã 5 giờ chiều rồi. Bây giờ thì mọi người hãy cùng lên máy bay với cả vợ chồng mình nhá. Bọn mình rất là háo hức cho chuyến đi này và đã chuẩn bị trước khi đi tận 3 tháng liền. Khi đã ngồi vào máy bay thì mình sẽ được các bạn tiếp viên phục vụ khăn lạnh và nước. Ngoài ra thì trong chuyến đi này sẽ có dép, một chiếc gối, một chiếc chăn để chúng ta đắp cho đỡ lạnh và một túi đồ cá nhân. Cái loại nước mình uống đây là nước bạc hà chanh, cái này thì rất là ngon nha. Trước khi chuyến bay bay thì chúng ta sẽ được phát menu đồ uống và menu đồ ăn. Menu thì cũng khá là phong phú để cho chúng ta có thêm nhiều sự lựa chọn hơn. Bay từ thành phố Hồ Chí Minh tới Seoul thì sẽ mất 5 tiếng đồng hồ, lâu hơn bay từ Hà Nội 1 tiếng. Khi máy bay đã ổn định thì lúc này chúng ta có thể xem phim ở trên máy bay. Thú thực với mọi người là mình rất thích xem phim ở trên máy bay. Và với chuyến đi này thì chúng ta chỉ cần xem khoảng 2 bộ phim thôi là đã tới nơi rồi. Với mỗi ghế thì các bạn sẽ được phát một chiếc tai nghe. Và đây là 2 chiếc bông để chúng ta chùm ở bên ngoài, đeo nó được êm hơn cũng như là được sạch sẽ hơn. Và ngoài ra thì sẽ có một menu cocktail đặc biệt. Và mỗi vợ chồng mình thử gọi một ly xem là hương vị ở trên máy bay như thế nào. Lúc này thì mình hỏi bạn tiếp viên là có trà sữa không, thì bạn ấy nói là với những chặng bay quốc tế thì sẽ không có sẵn, mà chỉ có sẵn ở những chuyến bay nội địa thôi. Ly cocktail mình gọi có tên là Xin chào Việt Nam, còn của mẹ heo thì có tên là Nắng Sài Gòn. Nói chung là cũng dễ uống, mát mát thanh thanh. Đây là món khai vị mà hai vợ chồng mình gọi giống nhau. Ăn thì nói thật là cũng được thôi chứ cũng không quá xuất sắc lắm. Ngoài ra thì các bạn tiếp viên sẽ còn phục vụ cho chúng ta thêm các loại bánh mì. Và đương nhiên rồi, bánh mì bơ tỏi luôn là sự lựa chọn của cả hai vợ chồng mình. Mẹ heo thì gọi một phần cơm gà, trông cũng rất là hấp dẫn và đầy đặn đúng không nào? Còn mình thì gọi bún với bò cuốn mỡ chài. Cái này mà có thêm một xíu nước mắm chua ngọt thôi là hoàn hảo. Sau bữa ăn thì chúng ta sẽ được phục vụ tráng miệng là chè xoài pudding và cả hai vợ chồng mình đều rất thích món này. Loanh quanh ăn uống thôi thì máy bay cũng đã bay được khoảng 2 tiếng rồi, còn 3 tiếng nữa là sẽ tới Seoul. Thú thực một điều là trên máy bay thì không khí khá là khô, cho nên là mình đã phải chuẩn bị trước một lọ thuốc nhỏ mũi và nhỏ mắt. Thường thì khi mà ở trên máy bay khoảng tầm từ 2 đến 3 tiếng thì mình thấy rằng là khá tập trung và mình có thể dựng được sơ một video.
Và mọi người nên uống nhiều nước một chút nhé, để cho cảm giác nó đỡ bị khô. Trà và cà phê thì mọi người có thể gọi thoải mái nha. Lúc này thì mọi người sẽ được phát những tờ khai. Tờ màu vàng này là tờ khai y tế này, tờ này là tờ hải quan, và một tờ nữa là một chiếc Arrival Card. Với những bạn nào mà đã khai QR code trước như mình rồi thì cái tờ màu vàng không cần phải khai nữa nhé. Vì sáng hôm nay dậy khá là sớm, từ 6 giờ kém, cho nên lúc này thì buồn ngủ quá. Mình có gọi thêm một ly cà phê nâu nóng để uống cho tỉnh táo, còn chuẩn bị đi chơi nữa chứ. Lúc này thì mình cũng tranh thủ khai những cái tờ khai. Nói chung thì mình nghĩ rằng là mọi người nên khai thật là chi tiết và chuẩn nhất nhé mọi người nhé. Nếu mà trong trường hợp mà bên hải quan họ phát hiện ra là chúng ta khai không đúng thì các bạn sẽ không được nhập cảnh đâu. Đặc biệt là cái phần địa chỉ khách sạn này. Đây là tờ visa để chúng ta nhập cảnh vào Hàn Quốc, không còn là visa in thẳng vào trong hộ chiếu như ngày xưa nữa rồi. Đầy đủ tất cả các giấy tờ thủ tục rồi thì bây giờ chúng ta có thể sẵn sàng nhập cảnh vào Hàn Quốc rồi. Trước khi máy bay hạ cánh thì hai vợ chồng mình có chuẩn bị một chút. Vì thời tiết ở Hàn Quốc lúc bọn mình hạ cánh ấy chỉ có 10 độ thôi, cho nên là bọn mình phải mặc thêm áo giữ nhiệt này cho ấm. Như vậy là sau gần 4 năm cuối cùng thì hai vợ chồng mình đã quay trở lại Seoul rồi đây. Em cảm ơn chị. Cảm ơn bọn em. Em cảm ơn chị nhá. Cảm ơn chị. Thank you chị. Cảm ơn bà này. Vâng, cảm ơn mọi người ạ. Khi ra ngoài thì bọn mình nhận được một cái thiếp của các anh chị bên Vietnam Airlines. Cảm ơn bọn mình. Rất là đáng yêu luôn. Để đi vào nhà ga chính thì các bạn sẽ phải đi tàu điện để trung chuyển nhé. Rồi, bây giờ thì bọn mình đã ở khu vực lấy hành lý rất là nhanh luôn. Nhập cảnh không đông đâu mọi người ạ. Đó, bây giờ bọn mình sẽ lấy vali rồi bọn mình đi về khách sạn thôi. Ok, sau khi mà lấy hành lý xong thì mọi người sẽ đi ra hẳn ngoài của cái lan ngoài cùng để mọi người có thể bắt taxi để đi về cái địa điểm mà mọi người mong muốn. Tuy nhiên thì với mỗi địa điểm thì nó sẽ có số thứ tự khác nhau. Thì ở đó sẽ có một cái kiểu như nhân viên ấy, họ sẽ hỗ trợ mình. Thì bọn mình về Hongdae thì là line số 6. Thì từ sân bay mà về Hongdae có khoảng 800.000 thôi. Một cái giá khá là hợp lý mà bọn mình có nhiều vali ấy. Đó, hai vợ chồng mình đi một taxi con về là ok. Bọn mình đã check-in xong xuôi, phòng của bọn mình là phòng số 16. Tầng số 16. Ok, dẫn đường nhé. Mình có để ở đây nhỉ? Wow. Rồi, như là vậy là bọn mình đã check-in phòng xong. Thật ra là căn phòng này ở ngoài cảm giác bé hơn nhiều so với cái tưởng tượng của mình khi mình đặt. Thế nhưng mà mọi người nếu mà ai cũng biết ấy, căn phòng này là nó là 32 m². Nhưng mà và đặc biệt nhất là nó có một cái này, nó sẽ nhìn được xuống, không biết là có nhìn được xuống thành phố không? Đây chính là cái mà đây chính là lý do mà tại sao mình đặt phòng này, là tại vì là Ôi, nhưng mà hình như chúng ta mở được mà. Chúng ta không mở được hết ra. Có, đấy là cửa chống muỗi. Đấy, nó có một cái hành lang nhỏ ngoài này. Đấy, có một cái hành lang nhỏ hai người đứng. Ôi, nhìn được xuống ngã tư á. Và nhìn được xuống ngã tư dưới kia thì kiểu có cây lá vàng á, từ đó mọi người thấy không? Thực ra là bọn mình thấy là cái vị trí của cái khách sạn này khá là ok. Nó vừa gần trung tâm này, xong rồi giá cả cũng hợp lý, mà khách sạn là mới nữa. Tại vì những cái lần trước bọn mình đi thì kinh nghiệm chọn khách sạn của bọn mình là ở đây nó vừa nhỏ mà nó vừa đắt, mà lại còn kiểu quan trọng là cái không gian sinh hoạt nó rất là hẹp ấy. Thì bọn mình thấy cái khách sạn ok, mọi người có thể tham khảo, bọn mình sẽ để cái thông tin ở đây cho mọi người nhá. Chính là đi, lạnh đi. Ôi, có thêm một cái ban công này nó thoáng nhỉ, dễ chịu lắm anh. Dễ chịu. Đẹp quá, ok, đó. Thì cái phòng này mình đặt là 2,6 triệu, 2,7 triệu gì đấy. Thì nó sẽ có một cái phần nhỏ nhỏ như thế này để mà chúng ta là vừa là mini bar, vừa là chỗ treo đồ này. Khách sạn ở Hàn thì rất là nhỏ rồi. Có một cái phòng rộng hơn nữa là khoảng tầm 50 m, nhưng mà phòng đấy lại là phòng gia đình. Thì ví dụ như ai đi gia đình thì thuê phòng đấy. Thì đầu tiên anh định thuê phòng đấy nhưng mà cuối cùng nó hết cơ. Không, nhưng mà thực ra là mình chỉ, tại vì mình ở cái thời gian mình ở trong phòng rất là ít ấy, cho nên là mình cũng chỉ thuê để mà kiểu đủ để mà sinh hoạt thôi, chứ còn không rộng quá thì cũng không thể làm gì. Cái lavabo sẽ rửa mặt đánh răng ở bên ngoài. Rửa mặt đánh răng ở bên ngoài như thế này, mọi người tưởng tượng ra không?
Đó. Đấy, bây giờ mà đánh răng bên ngoài, nhìn ra ngoài như thế. Còn bên này thì sẽ có một bên tắm đứng và một bên là đi vệ sinh. Có lẽ là bọn mình sẽ kết thúc cái vlog này ở đây. Và tối nay chuyến đi này có một cái rất đặc biệt. Lúc đầu thì hai đứa mình chỉ định là kiểu đi với nhau thôi, thực ra cũng không có rủ bạn bè hay là gì cả. Thế nhưng mà rất là tình cờ một cái, đấy là đứa bạn thân của mình ở ngoài Hà Nội. Đó, mọi người xem các cái vlog trước của bọn mình ấy, thì mọi người sẽ biết. Nhưng sẽ có nhiều người không biết, đấy là cái Chum. Thì Chum với cả Thành tình cờ tụi nó cũng đi vào đúng cái dịp này, chỉ hai đôi chỉ chênh nhau một xíu thôi. Cho nên là tối nay thì bọn mình sẽ gặp Chum, với cả trong chuyến đi này thì chắc là bọn mình sẽ kiếm vài chỗ chơi hay để quay cho mọi người. Chắc là bọn mình sẽ kết thúc cái vlog đầu tiên nữa ở đây, và mình hy vọng rằng là cái vlog này nó ngắn thôi nhưng mà nó sẽ hỗ trợ cho mọi người rất là nhiều nếu mà mọi người có một cái dự định để mọi người đi Hàn Quốc nhá. Rồi, tạm biệt mọi người, bye bye. Sẽ hẹn gặp lại nhau ở những vlog tiếp theo nữa chứ. Bye. Yeah.